welcome to Sweet channel. Today I test my children go to the play skate on ice, and this is the tool for the playing skateboard on ice around with the shoe like this. This is the shoe for skate and helmet. Now I hope I make video and for everyone to see my children playing skate on the ice. Xin chào quý vị và các bạn quay trở lại kênh Sweet Việt. Ngày hôm nay thì tôi làm một cái video cho mọi người xem các con của Thư và những đứa trẻ ở đây hoặc là những người lớn chơi trượt băng, chơi trượt trên băng, đóng băng. Và đây là những cái dụng cụ mà bọn trẻ phải chơi. Sẽ có cái nón bảo hiểm đặc biệt, chuyên đặc biệt chứ không phải nón bình thường ha. Và đây là cái giày để mà trượt băng. Đây là giày để trượt băng. Và tôi hy vọng là video này sẽ cho mọi người trải nghiệm xem trượt băng như thế nào. Đây là chiếc giày để trượt băng đây. Khi mà mình chơi á, thì mình phải gỡ cái miếng nhựa này ra, mình phải take away the plastic away. Take away this plastic, và it has to have the metal like this inside for skate on the ice. Mình phải gỡ cái miếng nhựa này ra nè, và có một miếng thanh sắt ở dưới cái đế giày này nè để mình trượt ở trên băng. Trượt trên băng. Khi mà chơi xong thì chúng ta phải gắn cái nhựa lại. Đây là cái giày dành cho trượt băng, trượt trên băng. Đây không phải giày patin bình thường. Những cái giày patin chúng ta sẽ có 4 bánh hoặc là những cái bánh dài. Còn đây là giày trượt trên băng thì nó có cái thanh sắt ở bên dưới. Cả nhà thấy không ạ? Rồi bây giờ chúng ta hãy cùng đi đến sân trượt băng xem bọn trẻ chơi như thế nào nha. Rồi đây. The ice skate. Cái sân đóng băng để cho người ta chơi trượt băng và chơi hết kịp.
Chơi với em, đẩy cho con. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We're meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go, take a step back,